người nói mua xe hơi rồi thì quan tâm gì chuyện xăng cộ thường rơi vào hai trường hợp. Hoặc là bạn có tài chính quá mạnh, sở hữu một vài chiếc xe nhiều tỷ, hoặc là bạn chưa mua ô tô. Lấy tham chiếu từ một chiếc xe hơi phổ thông hạng C ăn khoảng 6 đến 7 lít trên 100 km đường trường và giả định bạn đi 2 vạn km một năm, chuyển sang chiếc Nissan Almera 2021 ở đây các bạn sẽ tiết kiệm được khoảng 16 triệu tiền xăng một năm. Một con số vô cùng có ý nghĩa với những chiếc xe phổ thông được mua bằng con số nhiều trăm triệu. Ngoài ra với tôi đây cũng là chiếc xe mang lại cái cảm xúc chạy tốt hàng đầu phân khúc hạng B hiện nay. Tuy nhiên bạn đừng tìm chiếc xe hơn hay là chiếc xe xuất sắc nhất trong tầm giá. Vì chúng ta luôn biết rằng với những chiếc xe dưới một vài tỷ thì xe hơi luôn luôn phải đánh đổi. Hãy nói tới máy đầu tiên vì đây là chi tiết mà chắc chắn là rất nhiều người sẽ đặt ra câu hỏi về chiếc Nissan Almera. Và thực ra thì ngay từ những giây phút đầu tiên mà tôi chạy chiếc xe này thì tôi ngay lập tức tưởng tượng ra về một trường phái mà tôi gọi là review giấy. Tức là một số người thì có thói quen rằng chỉ cần đọc thông số kỹ thuật là đã đưa ra được nhận định về xe rồi. Và như thế thì các bạn sẽ vấp ngã ngay lập tức với chiếc xe nhập khẩu từ Thái này. Đây là một mẫu xe mà có lẽ các bạn đã bị quá cuốn vào cái thông số 98 mã lực mà quên đi mất rằng nó sở hữu tới 152 Nm mô men xoắn và đạt được từ 2.400 vòng một phút. Một con số rất ấn tượng ở trong phân khúc hạng B. Và ở đây thì con số nó không hề nói dối. Các bạn chạy chiếc xe này ngay từ trạng thái đứng yên bắt đầu xuất phát hay từ những cái giải tốc tầm trung mà muốn bứt tốc vẫn đều tỏ ra một sức thanh thoát nhẹ nhàng. Và giải vòng tua thông dụng mà các bạn sử dụng chiếc xe này nó sẽ là khoảng 1.000 đến 2.000 vòng một phút. Nó rất nhanh, nó chuyển hiệu năng từ bên vòng tua máy sang tốc độ ngay lập tức. Rồi kể cả là khi các bạn đã lên tới những cái giải vận tốc cao hơn thì đâu đó chúng ta sẽ vẫn loanh quanh ở ngưỡng 2.000 đến 2.500 thôi. Và hãy nhớ con số đó là 2.400 vòng một phút. Nó chưa hết mô men xoắn, các bạn còn rất nhiều sức kéo ở giải trên 2.000. Ngoài ra thì đây cũng là một mẫu xe mà tôi có thời gian để trải nghiệm chạy full tải khá lâu. Và thực sự thì mạnh dạn khẳng định với anh em đây là chiếc xe hạng B mà có cảm giác chạy full tải nó nhẹ nhàng, dễ chịu, hàng đầu phân khúc hạng B hiện nay. Bên cạnh đó thì các bạn sẽ có một chiếc xe có động cơ 3 xi lanh và hãy nhớ rằng nó là một chiếc xe hạng B thuộc phân khúc tiết kiệm thôi nên chúng ta sẽ không thể nào đòi hỏi những thứ quá xa xỉ được. Về tổng thể thì động cơ của Nissan Almera cực kỳ êm. Các bạn có thể ép nó lên max tua mà không cần phải suy nghĩ quá nhiều về mức độ rung, độ gõ. Nhưng tổng thể thì trong rất nhiều tình huống mà chúng ta chạy, các bạn nếu tinh ý sẽ vẫn nhận ra được cái mức độ rung liu riu dưới mặt sàn. Rồi thỉnh thoảng có thể trong những cái pha mà sức ép lên động cơ cao các bạn sẽ cảm nhận được một thoáng rung nhẹ vào trong cabin. Đó là một số cái gợn nói chung của phân khúc xe giá rẻ mà dường như chúng ta sẽ không thể nào thoát được. Các bạn nếu mà các xem nhiều video của tôi thì chắc cũng sẽ nhớ tới một cái mô tả đó là đi lựa chân. Đó là một cái phong cách đi mà chúng ta buộc phải làm quen với bất cứ mẫu xe nào mà không phải là xe hạng sang. Nhìn chung thì động cơ của những mẫu xe hướng tới mục tiêu tiết kiệm nó sẽ đều có một cái mức ngập ngừng nhất định khi mà các bạn đạp quá sâu chân. Và đặc biệt là một chiếc xe có động cơ turbo như chiếc Almera. Và đây cũng sẽ là một điểm gợn nho nhỏ nữa để nói về cái khoảng mà tôi chưa thực sự cảm thấy quá vui vẻ với động cơ 1.0 turbo trên mẫu xe này. Và đây thì chắc chắn lại sẽ có người đặt ra câu hỏi là tại sao lại là động cơ i3. Cấu hình phổ thông của phân khúc này sẽ là i4 cơ, tại sao người ta lại làm i3? Một cái triết lý rất đơn giản của thiết kế động cơ i3 đó là mức tiêu hao nhiên liệu thấp hơn rất nhiều. Và thực tế thì Almera tạo ra cho tôi một ấn tượng vô cùng tốt về mức tiêu hao nhiên liệu của nó. Các bạn có thể nhìn ngay vào những con số mà chúng tôi đang hiển thị trên màn hình để thấy được đây quả thật là một chiếc xe mà chạy mạnh nhưng lại rất tiết kiệm nhiên liệu. Nissan Almera thì tôi tin rằng các bạn đã xem một video rất chi tiết về nội ngoại thất của mẫu xe này rồi nên tôi sẽ không chia sẻ quá nhiều mà chúng ta sẽ tập trung vào một vài điểm mà bản thân tôi cảm thấy đặc biệt ấn tượng thôi. Và điểm đầu tiên phải nhắc tới chắc chắn là ngoại hình rồi. Các bạn có ngôn ngữ thiết kế mới nhất của Nissan áp dụng trên chiếc Nissan Almera 2021 và tất nhiên là những gì mà các bạn nhận thấy nó sẽ là một vẻ hiện đại trẻ trung và chắc chắn là phù hợp với người trẻ. Điểm thứ hai thì mẫu xe này rõ ràng có lợi thế rất lớn so với các mẫu xe khác ở trong phân khúc nói về phần kích thước, đặc biệt là phần trục cơ sở. 2620mm là một chi tiết mà mang tới cái độ rộng nội thất rất lớn và một lát nữa chúng ta sẽ đề cập tới.
Còn điểm thứ ba thì có một số chi tiết nho nhỏ mà tôi khá thích ở trên mẫu xe này. Ví dụ như là thiết kế mui bay hay phần vòm lốp phía sau được thiết kế khá là mở rộng. Các bạn có một mẫu xe mà kích thước thì không phải là quá lớn, nhưng nhìn từ phía đằng sau ấy, nó có một sự chắc chắn cơ bắp cần thiết. Còn điểm trừ nho nhỏ mà tôi không thích lắm đó chính là phần thiết kế la răng. Tổng thể thì nếu tôi là chủ xe thì có lẽ tôi sẽ sơn lại để cái la răng này thực sự phù hợp với ngoại hình trẻ trung của Almera nhiều hơn. Nhiều mẫu sedan trước đây của Nissan mà tôi được trải nghiệm thì tôi đặc biệt ấn tượng ở phần không gian rộng rãi, và các bạn có thể thấy là bước ngay vào chiếc Nissan Almera 2021 thì điều đó cũng là ấn tượng đầu tiên. Sẽ có nhiều yếu tố để tạo ra sự rộng rãi ở đây. Các bạn sẽ thấy ô cửa quan sát ở cột A rất rộng, kính chắn gió phía trước được thiết kế rất thoải và xa vị trí người lái, và các bạn cũng có một phần vô lăng được điều chỉnh 4 hướng rất thoải mái nữa. Bên cạnh đó thì các bạn sẽ vẫn có một cái không gian mà tôi cho rằng nó kết nối rất tốt với người lái, tạo ra một cái cảm xúc thể thao cần thiết. Tức là các bạn sẽ cảm thấy ụ số rồi những cái bề mặt điều khiển nó không quá xa chúng ta, phong cách thiết kế nó không bị quá hỗn hĩnh, quá thực dụng. Về mặt chất liệu thì rõ ràng là ở một chiếc xe hạng B các bạn sẽ không thể đòi hỏi quá nhiều. Tuy vậy thì tôi vẫn đánh giá cao những gì mà nhà sản xuất Nhật Bản họ mang tới cho chiếc xe hạng B này. Các bạn có một vài mảng ốp da mà với tôi là cái cảm xúc sở chạm tương đối là tử tế. Tuy vậy thì các bạn cũng sẽ nên để ý rằng mảng màu trắng ở đây nó làm cho không gian đẹp mắt hơn, nhưng nó cũng rất dễ bẩn, rất nên lưu ý với những gia đình có trẻ em đi cùng. Không gian của chiếc xe nhập khẩu từ Thái này thì cũng còn thêm 2 điểm cộng nho nhỏ với bản thân cá nhân tôi, đó là điều hòa. Tôi chạy chiếc xe này ở một vài ngày mà Hà Nội rất nóng thì thường chỉ có để khoảng 26-27 độ là tương đối rét rồi. Cái điểm thứ hai đó là phần màn hình. Màn hình thì các bạn sẽ có một cái phần hiển thị không quá sắc nét, nhưng điểm cộng rất lớn đó là phản ứng rất nhanh và tạo ra một cái âm thanh đầu ra rất tốt ở phân khúc hạng B. Ở hạng 2 các bạn sẽ thấy ngay con số 2620mm nó lên tiếng. Không gian vẫn rất rộng rãi. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn có điểm phải đánh đổi, đó là cái thiết kế đã thời trang hơn. Tất nhiên nó làm cho không gian trên đầu bị giảm đi một chút xíu. Về phần trang bị thì với tôi chiếc Nissan Almera 2021 sẽ có những điểm có thể coi là mới mẻ hiện đại. Ví dụ như phần đèn chiếu sáng Full LED phía đằng trước, vô lăng D-Cut, màn hình Live Digital và Analog, và có 2 cổng sạc phía đằng sau cho người ngồi hàng 2. Và có một số điểm thì có thể coi là rất nổi bật ở trong phân khúc, ví dụ như cam 360, cảnh báo điểm mù, cảnh báo phương tiện tác năng phía sau. Và có một số điểm thì là thiếu hụt so với phân khúc, bao gồm cruise control, ghế bọc nỉ, và chúng ta sẽ không có bệ tì tay cho hàng ghế trước nữa. Nếu các bạn vẫn còn đang quá nghi ngờ về động cơ 1.0 98 mã lực 152 Nm mô men xoắn của chiếc Nissan Almera thì lời khuyên của tôi là các bạn nên mang chiếc xe này ra cao tốc. Ở đây chiếc xe này mới bắt đầu lên tiếng một cách đích thực. Ở một vận tốc tương đối cao 780 rồi các bạn vẫn có những cái pha theo kiểu là hơi sâu chân rồi, và nhún lên một chút thì chiếc xe sẽ nhích lên theo cái kiểu rất thích thú. Và sau đó thì các bạn sẽ thấy thông thường những chiếc xe giá rẻ và ở phân khúc xe bình dân thì vận tốc khoảng 780 tăng tốc nó sẽ tương đối là ì ạch, chứ nó không thể nào có một cái hiệu năng nhẹ nhàng và thông thoáng được. Chiếc Nissan Almera sẽ là chiếc xe có điều đó, và thậm chí lên tới vận tốc 100 km/h. Ở vận tốc này thì hầu hết xe phổ thông sẽ có một trạng thái được gọi là ga điếc, tức là các bạn đạp ga vòng tua máy dựng lên rất lâu nhưng vòng tua tốc độ thì nhích lên rất chậm và gần như là không trả lời. Còn với chiếc Nissan Almera thì câu chuyện này không diễn ra. Thậm chí các bạn có thể tận hưởng được cảm xúc tăng tốc lên tới tận 120 km/h. Rất kỳ lạ, một khối động cơ mà khi ra mắt rất nhiều người đặt ra câu hỏi, nhưng tôi tin rằng các bạn cầm lái nó thì các bạn sẽ thấy một điều ngược lại. Bên cạnh đó thì khối động cơ này cũng làm cho tôi cảm thấy hài lòng ở phần tiếng. Các bạn khi mà tôi nói tới chuyện chạy trên cao tốc thì thông thường tôi khuyên các bạn là nên chạy theo một cách gọi là điều tiết chân ga để vừa tiết kiệm được tiền xăng mà vừa tiết kiệm được cảm xúc của mình, đừng bị quá hụt hẫng. Với chiếc Nissan Almera thì tất nhiên nó cũng thế thôi, nhưng các bạn vẫn có thể tận hưởng những cái cảm xúc tốt bằng cách đạp thốc như thế này. Vòng tua máy lên khoảng 5.000, 5.500 các bạn sẽ nghe thấy tiếng rít của turbo. Máy rất tròn, rất đã. Đây cũng là một trạng thái mà tôi nói rằng tương đối xa xỉ với tầm giá của chiếc Nissan Almera.
Và nếu để nói về mặt con số thì các bạn hoàn toàn có thể nhìn vào vòng tua máy để thấy được là vận tốc 100 km/h thì các bạn vẫn chỉ đạt tới ngưỡng khoảng 1750 thôi. Trong khi đó hãy nhớ rằng chiếc xe này có mô men xoắn cực đại đạt được ở 2400 vòng một phút cơ. Tức là các bạn vẫn còn khá nhiều sức kéo để bung ra, để cần thiết thì vượt. Với chiếc Nissan Almera thì điểm khác mà khiến cho tôi cảm thấy bất ngờ và hài lòng với nó nữa đó là hệ thống treo. Các bạn có một kiểu treo. Tất nhiên tôi nhắc lại là phân khúc hạng B thì đừng đòi hỏi gì quá nhiều, nhưng ở đây việc nó dập tắt được dao động nhanh, có mức độ thấm với dao động đã là rất tốt rồi. Bài test mà tôi cũng thử nghiệm với chiếc Nissan Almera đó là vào những khúc cua ở cuối đường cao tốc với vận tốc tương đối cao thì thứ mà chúng ta có được là cái mức độ giữ cân bằng thân xe một cách rất là dễ dàng. Các bạn sẽ không phải nhả chân ga ra vì một cái cảm xúc hơi sợ khi xe nhào quá nhiều. Một chiếc xe sở hữu khối động cơ mà tôi cho rằng cảm xúc chạy tốt hàng đầu phân khúc hạng B với một hệ thống treo tốt mà vô lăng lỏng lẻo thì quả thật là rất đáng tiếc. Thế nên có lẽ là Nissan họ rất là thấu hiểu điều này và trang bị cho chiếc Nissan Almera một cái vô lăng ngoài chuyện đẹp mắt ra thì với tôi là cảm xúc của nó tương đối tốt nữa. Mẫu vô lăng này thì nhẹ, với tôi thì là nhẹ. Và thực sự để nói về yếu tố cá nhân thì tôi thích một cái vô lăng nó nặng hơn. Nhưng mà những gì Nissan Almera thể hiện ở trên vô lăng với tôi là đủ tốt rồi. Tức là các bạn có một cái vô lăng mà nó có mức độ thể hiện, truyền đạt ý tưởng của các bạn xuống mặt đường một cách liên tục, liền lạc, không bị bỏ lỡ những cái khoảng trống ở chính giữa. Một số, có lẽ không phải một số mà là phần lớn những chiếc xe giá rẻ, các bạn sẽ thấy một trạng thái hõng hãnh ở chính giữa, rất khó chịu, còn Almera thì không. Và yếu tố cuối cùng mà rất nhiều người sẽ tò mò về một chiếc xe hạng B đó là cách âm. Tôi thì có lẽ không phải dùng máy để đo mà tôi chỉ muốn mô tả cho các bạn thôi. Mô tả cho các bạn về cái trạng thái dễ chịu khi di chuyển ở vận tốc cao. Thông thường thì ở cái giải vận tốc quá cao ấy, cái tiếng ồn từ dưới mặt đường sẽ vọng lên theo một kiểu rất thô bạo. Các bạn có một cảm giác rất đau đầu nếu lúc đó bật nhạc to. Còn với chiếc Nissan Almera thì các bạn có thể bật nhạc to ở vận tốc cao. Mặc dù tiếng ồn từ dưới mặt đường vẫn nghe được, nhưng nó có một mức độ thấm, một mức độ giảm. Và ở đây chúng ta sẽ không có một cái trạng thái nó quá gai góc để nghe được nhạc. Đặc biệt là về phần hệ thống treo cũng vậy, các bạn cũng sẽ có những cái va chạm với mặt đường mà nghe nó dễ chịu, nghe nó chắc xe chứ không phải là cái kiểu lọc ọc, sốt ruột. Một số chiếc xe các bạn sẽ nhận thấy tình huống kiểu như thế. Tổng kết lại thì với tôi chiếc Nissan Almera là một chiếc xe mà nó có nhiều giá trị thú vị. Tất nhiên là nó có những điểm trừ nữa, nhưng bài toán tổng thể là giá trị trên giá tiền thì tôi đánh giá đây là một ứng cử viên tốt ở trong phân khúc hạng B. Và để thay cho lời kết của video này thì tôi mời anh em cùng dành thêm một vài giây chúng ta đến với một bảng tổng kết rõ ràng hơn về tất cả những ý kiến đánh giá của chúng tôi với chiếc xe nhập khẩu từ Thái Lan có mức giá bán là 579 triệu cho phiên bản cao cấp.